Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm một cái bánh gato vị quả Việt quất với một lớp kem cheese frosting ở bên ngoài và nó còn màu tím rất là dễ thương nữa. Màu tím này hoàn toàn từ màu của quả Việt quất ấy, thế nên chúng ta không phải xài quá nhiều phẩm màu cho cái bánh này. Thế nên hãy cùng làm bánh với tôi nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ làm phần sốt quả Việt quất trước. Trong một cái âu chúng ta sẽ bỏ vào 280g Việt quất. Hôm nay thì mình xài Việt quất đông lạnh. Cảm ơn nếu mọi người có cơ hội thì hãy mua Việt quất tươi nha. Nghe bảo ở Việt Nam đang rẻ, không biết nữa. Trong cùng một cái âu chúng ta sẽ cho đường và bột ngô vào. Bột ngô thì ở đây nó sẽ có tác dụng như là một chất cô đặc. Như mà khi chúng ta làm phần kem cho cái su kem ấy thì bột ngô sẽ đóng tác dụng là làm cho cái kem nó sệt lại. Và hỗn hợp mà chúng ta thu lại thì nó sẽ có cảm giác là giống mứt hơn là so với khi mà chúng ta đang làm siro. Sau khi mà chúng ta đã trộn xong thì chúng ta sẽ bỏ vô một cái nồi và bắt đầu đun cái hỗn hợp này nhé. Khi mà hỗn hợp bắt đầu sôi thì chúng ta sẽ để cho nó rim trong vòng khoảng 10 phút. Và thỉnh thoảng nhớ khuấy để mà cho hỗn hợp không bị cháy ở phần dưới đáy nha. Sau 10 phút thì chúng ta sẽ bỏ nước chanh vô và tùy vào theo sở thích của mọi người có thể đun lâu hơn để mà cho mấy cái quả này nó nát hơn ấy. Mình thì muốn cho nó ăn kiểu rõ vị, thế nên mình sẽ để như thế thôi. Tiếp theo thì chúng ta sẽ làm phần kem phủ bên ngoài. Cho cái bánh ngày hôm nay thì mình sẽ làm một lớp kem phô mai. Vì mình thấy là kem phô mai sẽ rất là hợp với các loại kiểu quả ấy, như kiểu dâu này hoặc là kiểu quả Việt quất ấy, kiểu chua chua ngọt ngọt. Đầu thì phần kem phô mai của mình có vẻ hơi cứng, cơ mà cứ nghiền nát nó đi, cái kiểu ấn này, sau đó đánh như kiểu đang tưởng tượng được lắm mà mình ghét đấy. Cứ đánh thật là mạnh vào thì nó sẽ mềm ra thôi. Sau khi đã hòa tan đường với phô mai thì chúng ta sẽ cho kem tươi vô. Và sau đó thì chúng ta sẽ đánh bông cái phần kem này lên. Tại sao tôi lại ngây thơ đến mức là tôi nghĩ tôi có thể đánh bông cái này bằng tay cơ chứ. Hôm mà mình làm cái bánh này thì thời tiết cũng không nóng quá mức, nó chỉ tầm 26 đến 28 độ C thôi. Cơ mà cái bánh này nó cứ khó đông cứng lại ấy. Thế nên nếu mọi người thấy cái kem của mình khó đông quá thì hãy cho nó vô trong tủ mát tầm 30 phút. Sau đó thì lôi ra đánh tiếp thì nó sẽ bông dễ hơn đó. Kem của chúng ta sau khi đánh bông thì nó sẽ cứng như thế này nha. Kiểu nó sẽ tạo một cái chóp nhọn không dịch chuyển trên cái que đánh ấy. Sau khi đánh bông xong thì chúng ta sẽ chia phần kem này làm hai phần bằng nhau. Một phần thì mình sẽ trộn với cái phần phúc bồn tử lúc đầu để mà làm ra kem màu tím. Phần còn lại thì mình sẽ để nguyên như thế và để trang trí bên trong bánh. Cái phần Việt quất khi mà chúng ta hòa quyện với kem này thì nên xoay nhuyễn nó ra nha. Thì khi mà chúng ta làm kem thì nó sẽ mịn hơn rất là nhiều ấy. Còn nếu như bạn là mình, bạn có một kỹ năng trà láng siêu tệ hại và bạn còn muốn khoe với cái người và bạn tặng bánh là tao dùng phúc bồn tử xịn đấy, thấy chưa, tao khoe cả trên bánh đây nè, nhìn đi. Đó thì cứ để nguyên như mình thôi. Nói thế thôi chứ xay ra đi nha, xay ra đẹp hơn rất là nhiều đó. Và đây là cốt bánh bơ mình đã hấp sẵn. Bánh của ngày hôm nay size 12cm và mọi người có thể tham khảo công thức ở video cũ nha. Khi mà chúng ta tiến hành bắt kem thì đầu tiên hãy tạo một cái vòng kem ở bên ngoài nha. Cái vòng kem này thì sẽ đóng tác dụng như là một cái rào chắn để mà cho cái phần mứt ở bên trong của chúng ta không bị trào ra quá nhiều. Và sau đó thì phủ thêm một lớp kem ở bên trên để cho nó ngon đó. Bình thường thì mình hay phủ một lớp nước đường ấy lên mặt bánh trước khi mà chúng ta rán bánh để mà cho cái bánh nó mềm và ấm hơn. Tuy nhiên cái bánh này thì không cần nữa vì chúng ta sẽ lấy cái phần đường từ trong cái phần mứt và sau đó thì nó sẽ tự hút ẩm ấy và nó sẽ tự mềm ra thôi. Nếu như phần kem lúc đấy nó không đủ cao ấy thì nó sẽ bị trào ra một chút như thế này như của mình thì mọi người có thể vá nó lại là xong thôi. Và chúng ta sẽ tiến hành các bước tương tự với hai tầng còn lại. Dạo gần đây mình mới bắt đầu xem Hạ Cảnh Nơi Anh. Hay quá, kiểu lúc đầu mình cũng không định xem đâu, cơ mà kiểu cứ xem người ấy là ai ấy, xong tiến có cái tập trước có một anh quân nhân xuất hiện ấy. Trời ơi, tập với tình cảm quá ấy, thế là quyết định đi xem luôn Hạ Cảnh Nơi Anh để xem nó có đáng yêu thấy không. Không thất vọng một xíu nào luôn. Ở bước này thì chúng ta chỉ cần phủ kem sao cho nó kín là được nha, vì đây chỉ là lớp kem nền thôi ấy. Nó chỉ cần hút được hết tất cả các cái vụn bánh là xong. Cơ mà nhìn nó cũng đẹp phết nhỉ, kiểu nhìn nó kiểu thô sơ, quyến rũ mà có cái phần kem tím tím ấy, nhìn nó đẹp ấy. Sau khi đã cho bánh nghỉ một tiếng thì chúng ta sẽ tiến hành phủ nốt phần kem bên ngoài. Hôm trước mình vừa để ý và nhận ra là cái kết cấu của cái phần kem phủ bên ngoài này nó nên lỏng lỏng một chút. Thì khi mà chúng ta dàn đều ra ấy, nó sẽ mượt hơn này.
dễ để trà láng hơn nữa. Và khi mà chúng ta để cho cái bánh nó đông lại ấy, thì cái phần kem này nó cũng cứng lại theo, thế nên là không có vấn đề gì luôn. Mà lúc mà chúng ta trà láng ấy, vì nó mượt với cả nó lỏng hơn, thế nên trà láng sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Và kể cả thế bạn vẫn không tự tin vào khả năng của mình ư? Thì cũng không sao cả, vì chúng ta hoàn toàn có thể đổ lỗi cho phần việt quất làm cho cái bánh của chúng ta khó trà láng hơn, thế nên chúng ta không thể làm nó đẹp hơn được. Trời ơi. Và đây là cái bánh sau một ngày nghỉ ngơi. Phần kem chảy ngày hôm qua đã hoàn toàn đông lại. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tiến hành phủ nốt phần kem. Kem này thì mình xài kem tươi trộn với một xíu màu tím của cái việt quất ấy là ra thôi. Và để cho lên ảnh đẹp hơn thì mình có xài nốt cái phần việt quất còn thừa hôm qua đổ lên trên. Nhìn nó cũng bóng bóng ấy, nhìn nó như một cái lớp tráng gương nhẹ nhàng vậy. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ bỏ 3 nhánh cây không biết tên lên trên. Và tada! Đây là chiếc bánh của chúng ta sau khi đã hoàn thành. Màu tím xinh nhờ. Mình nghe nói năm nay màu tím là màu hot trend trong cái giới make up. Không biết trong giới bánh ngọt thì màu tím có hot hay không? Phần viền nhìn hơi phèn phèn một xíu cơ mà không sao đâu. Nhìn nó kiểu cảm giác gần gũi thân thiện ấy, nó không đẹp quá mức để mà chúng ta không dám ăn. Hôm nay bánh của mình size chỉ là 12cm thôi, thế nên với cái bánh size 12cm thì cắt ra làm 6 miếng nhìn nó sẽ đẹp hơn đấy. Hồi trước mình cũng có thử cắt ra làm 8 miếng rồi, cái bánh Red Velvet ấy. Cắt ra 8 miếng xấu khủng khiếp luôn vì cái miếng nó bé xíu ấy, nó không đủ đẹp. Cắt ra làm 6 miếng thì nhìn nó cân đối và đẹp nhất ạ. Và nhớ là sau mỗi lát cắt thì nhớ chùi con dao đi để mà lát cắt của chúng ta nhìn nó sạch sẽ nhất có thể nha. Nói qua một chút về hương vị của cái bánh này thì mình thấy nó khá là ngon. Cái phần kem cream cheese nó chua chua này. Xong rồi vì cái phần việt quất chúng ta để nguyên quả ấy, thế khi mà chúng ta ăn thì vẫn cảm nhận được một xíu giòn giòn, ngon ngon. Và nó sẽ hòa quyện với cái kem cream cheese và cái bánh rất là mềm, thế nên nó sẽ rất là... Và bây giờ đến câu châm ngôn của ngày hôm nay. Một chiếc bánh tím thì không làm bạn gay, cơ mà một chiếc xịp tím thì đó lại là một câu chuyện khác đó nha. Cảm ơn mọi người vì đã xem đến tít tận đây. Nếu như mọi người thấy thích video này thì hãy ấn like và đăng ký cho kênh của mình nha. Chúc mọi người sẽ thành công với cái bánh này. Và nếu như mọi người có thắc mắc gì thì cứ bình luận bên dưới nha. Mình sẽ cố gắng để hỏi hết, để trả lời hết. Hẹn gặp lại mọi người trong các video tiếp theo. Bye bye.